trong những sai lầm lớn nhất không phải là thất bại trong công việc, mà là đặt niềm tin sai chỗ, tin nhầm người, chọn sai bạn đồng hành. Một người bạn xấu có thể kéo bạn xuống vực sâu. Một cộng sự không trung thực có thể khiến bạn trắng tay. Và một mối quan hệ sai lầm có thể làm bạn tổn thương cả đời. Lòng tin giống như một tờ giấy trắng. Một khi đã bị nhàu nát, dù có vuốt phẳng thế nào cũng không bao giờ trở lại nguyên vẹn như ban đầu. Khi đặt lòng tin vào một ai đó, bạn đang trao cho họ cơ hội bước vào cuộc sống của mình, có thể ảnh hưởng đến cảm xúc, tinh thần, thậm chí là vận mệnh của bạn. Nhưng đáng tiếc, không phải ai cũng xứng đáng với niềm tin ấy. Có những người ngoài mặt tỏ ra thân thiện, nhưng bên trong lại toan tính. Có những người ban đầu rất tốt, nhưng khi gặp biến cố lại lộ rõ bản chất thật. Và cũng có những người xuất hiện trong cuộc đời bạn chỉ để dạy bạn một bài học đắt giá về sự phản bội. Chọn sai người đồng hành không chỉ khiến bạn mất đi thời gian, tiền bạc, mà còn có thể làm tổn thương tinh thần bạn đến mức khó có thể phục hồi. Một người bạn không chân thành có thể khiến bạn mất niềm tin vào tình bạn. Một đối tác gian dối có thể khiến bạn mất hết những gì gầy dựng bao năm. Một người bạn đời không chung thủy có thể biến tình yêu thành nỗi đau sâu sắc. Vì vậy, học cách nhìn người là một trong những kỹ năng quan trọng nhất trong cuộc sống. Không ai có thể nhìn thấu lòng dạ người khác ngay từ lần đầu gặp gỡ. Nhưng nếu biết quan sát tinh tế, bạn có thể dần nhận diện được bản chất thật của họ qua những hành động nhỏ nhặt nhất. Không cần những lời thề hứa hay những cử chỉ hào nhoáng. Nhân cách của một người được thể hiện rõ ràng nhất qua cách họ đối xử với người yếu thế, qua thái độ của họ khi tức giận, qua cách họ phản ứng khi bạn gặp khó khăn. Một người có thể giỏi che, giấu ý đồ của mình, nhưng không ai có thể giả vờ mãi mãi. Dưới đây là những nguyên tắc giúp bạn nhìn người một cách chính xác hơn, từ đó tránh được những sai lầm đáng tiếc. Thứ nhất, có một câu nói rất hay: cách một người đối xử với những người không thể mang lại lợi ích cho họ mới thực sự thể hiện nhân cách của họ. Nhìn vào cách một người cư xử với người yếu thế, chúng ta có thể thấy rõ họ là người có tấm lòng chân thành hay chỉ đơn thuần là kẻ cơ hội. Một người thực sự tốt bụng không chỉ tôn trọng cấp trên hay những người có thể giúp đỡ họ, mà còn cư xử tử tế với tất cả mọi người, bất kể địa vị hay hoàn cảnh của đối phương. Họ không cần phải cố gắng thể hiện điều đó một cách gượng ép, bởi lòng tốt và sự tử tế của họ là bản chất, không phải là một sự trao đổi lợi ích. Họ sẽ sẵn lòng giúp đỡ một người ăn xin bên đường mà không hề khinh miệt hay né tránh. Họ sẽ nói lời cảm ơn với nhân viên phục vụ sau mỗi bữa ăn, thay vì xem đó là điều hiển nhiên. Họ sẽ kiên nhẫn lắng nghe những người có hoàn cảnh khó khăn hơn mình, mà không tỏ vẻ khó chịu hay khinh thường. Ngược lại, một người chỉ giả vờ tử tế sẽ luôn tính toán khi giao tiếp với người khác. Họ có thể tỏ ra rất lịch sự, nhã nhặn với cấp trên hay những người có địa vị cao hơn mình, nhưng lại thể hiện một bộ mặt hoàn toàn khác khi đối diện với những người họ cho là không quan trọng. Nếu một người chỉ biết tân bốc sếp nhưng lại lớn tiếng quát tháo nhân viên phục vụ, đó là dấu hiệu rõ ràng của một người không có lòng trắc ẩn. Nếu một người luôn cố gắng thể hiện sự tốt bụng trước đám đông nhưng lại vô cảm trước những hoàn cảnh khó khăn, họ chỉ đang diễn một vở kịch xã giao mà thôi. Một bài học đáng suy ngẫm là nhiều kẻ có vẻ ngoài hào nhoáng, ăn nói khéo léo lại chính là những người có tâm địa hiểm độc. Họ chỉ đối tốt với những ai có thể đem lại lợi ích cho mình, nhưng khi không còn gì để lợi dụng, họ sẵn sàng quay lưng. Những người như vậy không thực sự coi trọng con người, mà chỉ quan tâm đến những gì họ có thể nhận được từ mối quan hệ. Chính vì thế, khi đánh giá một ai đó, hãy đừng chỉ nhìn vào cách họ đối xử với bạn hay những người quyền lực, mà hãy quan sát cách họ cư xử với những người mà họ không cần nịnh bợ. Một người có nhân cách tốt sẽ luôn đối xử tử tế với mọi người, không phải vì họ mong nhận lại điều gì, mà vì đó là điều đúng đắn để làm. Thứ hai, đừng chỉ nghe lời nói, hãy quan sát hành động của họ. Trong cuộc sống, lời nói có thể là công cụ để thu phục lòng người, nhưng hành động mới là thứ bộc lộ rõ nhất bản chất thực sự của một con người. Đừng vội tin vào những lời hứa hẹn hoa mỹ hay những lời nói ngọt ngào, vì đôi khi chúng chỉ là vỏ bọc cho những ý định sâu xa bên trong. Một người có thể nói những điều rất hay, tỏ ra chân thành,
Nhưng nếu hành động của họ không nhất quán với những gì họ nói, thì đó chính là một dấu hiệu cảnh báo mà bạn không nên bỏ qua. Người đáng tin cậy không cần phải khoe khoang về sự trung thực của mình. Họ thể hiện qua những hành động cụ thể. Họ hứa là làm, nói được là thực hiện. Ngược lại, những kẻ giỏi dùng lời lẽ hoa mỹ để thuyết phục người khác thường không có sự cam kết thực sự. Họ có thể hứa hẹn giúp đỡ bạn khi khó khăn, nhưng đến lúc cần lại viện đủ lý do để rút lui. Họ có thể nói rằng họ rất quý trọng bạn, nhưng lại không bao giờ sẵn sàng dành thời gian hay nỗ lực vì bạn. Hãy chú ý đến những hành động nhỏ nhặt. Một người có thực sự quan tâm đến bạn hay không nằm ở những lời nói lớn lao, mà ở cách họ hành xử trong những khoảnh khắc bình thường nhất. Họ có sẵn sàng giúp đỡ khi bạn cần không? Họ có giữ đúng lời hứa dù trong hoàn cảnh khó khăn không? Họ có nhất quán giữa lời nói và việc làm không? Những người chân thành thường hành động nhiều hơn là nói, bởi họ hiểu rằng giá trị của một con người không nằm ở những gì họ tuyên bố, mà nằm ở những gì họ làm. Họ không cần phô trương, không cần thề thốt, nhưng bạn có thể nhìn thấy sự chân thành của họ qua từng hành động nhỏ. Một người bạn tốt không phải là người hứa sẽ luôn bên cạnh bạn, mà là người thực sự có mặt khi bạn cần. Một người đáng tin không phải là người nói rằng họ sẽ giúp đỡ bạn, mà là người sẵn sàng hành động mà không cần nói trước. Ngược lại, những kẻ chỉ giỏi nói suông thường có một điểm chung. Họ nói rất nhiều, nhưng khi cần chứng minh bằng hành động thì lại luôn tìm cách thoái thác. Họ có thể tỏ ra hào phóng khi nói chuyện, nhưng khi thực sự cần giúp đỡ, họ lại biến mất. Họ có thể thuyết giảng về đạo đức, nhưng lại không sống theo những gì họ rao giảng. Những người như vậy có thể khiến bạn thất vọng, thậm chí tổn thương, nếu bạn đặt quá nhiều niềm tin vào lời nói của họ. Vì vậy, khi đánh giá một người, đừng chỉ lắng nghe những gì họ nói, hãy quan sát cách họ hành động. Lời nói có thể dối trá, nhưng hành động thì không. Một người đáng tin cậy là người để hành động lên tiếng, thay vì những lời hứa hão huyền. Thứ ba, hãy quan sát cách một người kiểm soát cơn giận của họ. Cơn giận là một trong những trạng thái cảm xúc mạnh mẽ nhất của con người, và cũng là lúc bản chất thật dễ dàng bộc lộ nhất. Khi bình tĩnh, ai cũng có thể cư xử đúng mực, nhã nhặn, nhưng khi tức giận rất ít người có thể kiểm soát được chính mình. Vì vậy, quan sát cách một người xử lý cơn giận của họ sẽ cho ta biết rất nhiều về tính cách và sự tu dưỡng của họ. Một người thực sự có tu dưỡng sẽ không để cơn giận lấn át lý trí. Họ có thể cảm thấy bức xúc, nhưng họ biết cách kiểm soát lời nói và hành động của mình. Họ sẽ không lớn tiếng quát tháo, không dùng những lời lẽ cay độc để công kích hay làm tổn thương người khác. Thay vào đó, họ lựa chọn cách giải quyết vấn đề một cách bình tĩnh, lý trí. Ngay cả khi gặp chuyện bất công hay bị xúc phạm, họ vẫn giữ được sự điềm tĩnh, tránh để cảm xúc nhất thời khiến họ hành xử thiếu suy nghĩ. Ngược lại, những người dễ nổi nóng, thường xuyên mất bình tĩnh hay buông lời xúc phạm người khác khi có mâu thuẫn, là những người có tâm lý không ổn định và khó có thể tin tưởng lâu dài. Khi mọi thứ diễn ra suôn sẻ, họ có thể tỏ ra thân thiện, dễ chịu, nhưng chỉ cần gặp chút khó khăn hay bất đồng, họ sẽ trở mặt, thậm chí sẵn sàng làm tổn thương những người xung quanh bằng lời nói hoặc hành động tiêu cực. Những người như vậy thường rất khó kiểm soát cảm xúc cá nhân, dễ bị kích động, và điều này có thể gây ra nhiều hậu quả đáng tiếc trong các mối quan hệ. Hãy chú ý quan sát cách một người phản ứng khi họ tức giận. Họ có biết lắng nghe hay không? Họ có cố gắng giải quyết vấn đề một cách hợp lý, hay chỉ biết trút giận lên người khác? Họ có thể kiềm chế được bản thân, hay họ để cơn giận điều khiển mọi hành động của mình? Người có bản lĩnh và trí tuệ không phải là người không bao giờ giận dữ, mà là người biết cách kiểm soát cơn giận của mình. Họ hiểu rằng một lời nói trong lúc nóng giận có thể phá hủy một mối quan hệ. Một hành động thiếu suy nghĩ có thể để lại hậu quả lâu dài. Vì vậy, họ luôn giữ thái độ điềm tĩnh, kiên nhẫn, tránh để cảm xúc nhất thời làm chủ bản thân. Chọn bạn bè, cộng sự hay bạn đời, hãy chú ý đến cách họ kiểm soát cảm xúc khi tức giận. Một người có thể yêu thương bạn, tôn trọng bạn khi mọi thứ thuận lợi, nhưng nếu họ trở nên thô lỗ, cộc cằn hay độc ác khi gặp chuyện không như ý, thì đó là dấu hiệu cho thấy họ không phải là người có thể tin tưởng lâu dài. Những người dễ nổi nóng, thường xuyên cáu gắt không chỉ làm tổn thương người khác,
mà còn khiến chính họ rơi vào những rắc rối không đáng có. Cuối cùng, hãy nhớ rằng cách một người đối mặt với cơn giận chính là tấm gương phản chiếu nội tâm của họ. Một người có tu dưỡng, có trí tuệ sẽ luôn biết cách giữ bình tĩnh trước sóng gió, bởi họ hiểu rằng sự điềm tĩnh không chỉ giúp họ làm chủ bản thân, mà còn giúp họ đạt được những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Thứ tư, hãy để ý phản ứng của họ khi bạn gặp khó khăn. Trong cuộc đời, ai cũng sẽ có những lúc thăng trầm, thành công và thất bại, hạnh phúc và khổ đau. Khi bạn ở đỉnh cao của sự nghiệp, khi bạn có tiền bạc, địa vị, danh tiếng, xung quanh bạn sẽ có rất nhiều người vây quanh, tỏ ra thân thiện, sẵn sàng giúp đỡ. Nhưng khi bạn vấp ngã, mất tất cả, chỉ những người thực sự chân thành mới ở lại bên cạnh bạn. Vì vậy, một trong những cách chính xác nhất để nhìn nhận con người chính là quan sát cách họ đối xử với bạn khi bạn gặp khó khăn. Những người thực sự tốt bụng, chân thành sẽ không bỏ rơi bạn trong lúc hoạn nạn. Họ có thể không giúp bạn về vật chất, nhưng ít nhất họ sẽ ở bên động viên, an ủi bạn, cho bạn lời khuyên hoặc một bờ vai để dựa vào. Họ không cần bạn phải giàu có hay thành công mới quan tâm đến bạn, bởi tình cảm của họ không dựa trên lợi ích cá nhân. Ngược lại, những người chỉ đối xử tốt với bạn khi bạn có thể mang lại giá trị cho họ nhưng lại quay lưng khi bạn gặp chuyện, thì đó không phải là người đáng tin cậy. Có một câu nói rất hay: khi giàu sang, bạn bè biết bạn là ai; khi hoạn nạn, bạn biết ai là bạn bè. Đúng vậy, chỉ khi bạn rơi vào nghịch cảnh, bạn mới thấy rõ được lòng người. Một số người sẽ tìm cách lảng tránh bạn, không muốn dính dáng đến bạn vì sợ bị liên lụy. Một số người thậm chí còn lợi dụng sự khó khăn của bạn để trục lợi. Nhưng cũng có những người âm thầm giúp đỡ, dù chỉ là một lời động viên hay một hành động nhỏ bé, nhưng đủ để bạn cảm nhận được sự chân thành. Bạn có thể quan sát những điều sau để đánh giá một người qua cách họ phản ứng khi bạn gặp khó khăn. Họ có sẵn sàng lắng nghe và chia sẻ với bạn không? Họ có cố gắng tìm cách giúp đỡ bạn, dù chỉ là về mặt tinh thần không? Họ có giữ thái độ tôn trọng bạn như trước hay bắt đầu xa lánh, xem thường bạn? Họ có phải là người luôn giữ liên lạc với bạn, dù bạn không còn gì trong tay? Một người đáng tin cậy sẽ không rời bỏ bạn khi bạn mất đi mọi thứ. Họ sẽ không phán xét hay coi thường bạn vì bạn đang gặp khó khăn. Thay vào đó, họ sẽ giúp bạn tìm lại sự tự tin, khuyến khích bạn đứng dậy và tiếp tục cố gắng. Còn những người chỉ ở bên bạn khi bạn giàu có, thành công, nhưng sẵn sàng quay lưng khi bạn thất bại, thì họ chưa bao giờ thực sự coi bạn là bạn. Vậy nên, đừng vội tin tưởng một người chỉ vì họ đối xử tốt với bạn khi bạn đang ở đỉnh cao. Hãy nhìn cách họ hành xử khi bạn rơi xuống đáy vực. Khi cuộc sống thử thách bạn, cũng chính là lúc bạn thấy rõ ai thực sự là người đáng quý, ai chỉ là kẻ qua đường. Thứ năm, hãy quan sát cách họ nói về người khác sau lưng. Trong cuộc sống, lời nói có sức mạnh rất lớn. Nó có thể xây dựng một mối quan hệ bền chặt, nhưng cũng có thể phá hủy lòng tin chỉ trong giây lát. Vì vậy, một trong những cách hiệu quả nhất để nhìn nhận một con người chính là quan sát cách họ nói về người khác. Khi vắng mặt, một người thường xuyên nói xấu, bôi nhọ hay chê bai người khác sau lưng là người không đáng tin cậy. Bởi vì nếu họ có thể nói những lời cay nghiệt về người khác khi không có mặt họ, thì chắc chắn rằng họ cũng sẽ làm điều tương tự với bạn khi bạn không có ở đó. Họ có thể tỏ ra thân thiện trước mặt bạn, nhưng khi quay lưng, họ có thể biến bạn thành chủ đề để đàm tiếu thêu dệt câu chuyện theo cách có lợi cho họ. Những người hay nói xấu người khác thường có 3 đặc điểm chính: thích phán xét soi mói, họ luôn tìm ra điểm yếu của người khác để chỉ trích mà không nhìn lại chính mình; gây chia rẽ, tạo mâu thuẫn, họ thích thêm thắt câu chuyện, tạo ra những hiểu lầm để người khác trở nên nghi ngờ lẫn nhau; thiếu chân thành, sống hai mặt, họ có thể đối xử tốt với ai đó khi có mặt họ, nhưng khi người đó vắng mặt, họ lại tìm cách bôi nhọ. Trong cuộc sống, lời nói có sức mạnh rất lớn. Nó có thể xây dựng một mối quan hệ bền chặt, nhưng cũng có thể phá hủy lòng tin chỉ trong giây lát. Vì vậy, một trong những cách hiệu quả nhất để nhìn nhận một con người chính là quan sát cách họ nói về người khác. Khi vắng mặt, một người thường xuyên nói xấu, bôi nhọ hay chê bai người khác
sau lưng là người không đáng tin cậy. Bởi vì nếu họ có thể nói những lời cay nghiệt về người khác khi không có mặt họ, thì chắc chắn họ cũng sẽ làm điều tương tự với bạn khi bạn không có ở đó. Họ có thể tỏ ra thân thiện trước mặt bạn, nhưng khi quay lưng, họ có thể biến bạn thành chủ đề để đàm tiếu, thêu dệt câu chuyện theo cách có lợi cho họ. Những người hay nói xấu người khác thường có 3 đặc điểm chính: thích phán xét, soi mói. Họ luôn tìm ra điểm yếu của người khác để chỉ trích mà không nhìn lại chính mình, gây chia rẽ, tạo mâu thuẫn. Họ thích thêm thắt câu chuyện, tạo ra những hiểu lầm để người khác trở nên nghi ngờ lẫn nhau. Thiếu chân thành, hai mặt. Họ có thể đối xử tốt với ai đó khi có mặt họ, nhưng khi người đó vắng mặt, họ lại tìm cách bôi nhọ. Thứ 6, hãy nhìn vào cách một người sử dụng tiền bạc. Tiền bạc không chỉ là công cụ để chi tiêu, mà còn phản ánh nhân cách của một con người. Trong cuộc sống, cách một người sử dụng tiền bạc có thể cho chúng ta thấy được rất nhiều điều về tính cách, quan điểm sống và đạo đức của họ. Một người có trách nhiệm sẽ biết cách quản lý tài chính một cách hợp lý, không tiêu xài hoang phí, nhưng cũng không keo kiệt với bản thân và những người xung quanh. Ngược lại, nếu một người có thái độ cực đoan với tiền bạc, dù là quá phung phí hay quá hà tiện, thì đều có thể dẫn đến những vấn đề trong các mối quan hệ và cuộc sống của họ. Những người tiêu xài hoang phí thường có xu hướng mua sắm không kiểm soát, chi tiêu nhiều hơn khả năng tài chính của mình, đánh giá con người qua vật chất, cho rằng tiền bạc là yếu tố quyết định giá trị bản thân, thích thể hiện sự giàu có để gây ấn tượng với người khác, ngay cả khi điều đó không cần thiết. Không có kế hoạch tài chính dài hạn, dễ rơi vào nợ nần. Một người tiêu xài hoang phí có thể tỏ ra hào phóng, nhưng trong nhiều trường hợp, họ làm vậy chỉ để tìm kiếm sự công nhận hoặc che giấu sự bất an của bản thân. Họ có thể vui vẻ khi có tiền, nhưng dễ dàng rơi vào khủng hoảng nếu gặp khó khăn tài chính. Những người này thường thiếu sự ổn định trong cuộc sống và có thể kéo người khác vào những rắc rối tài chính cùng họ. Ngược lại, có những người luôn đặt tiền bạc lên trên tất cả. Họ có thể có đủ khả năng tài chính, nhưng lại luôn so đo, tính toán trong từng khoản chi nhỏ nhặt, ngay cả với người thân, bạn bè. Không bao giờ sẵn sàng giúp đỡ người khác về tài chính, ngay cả khi điều đó không ảnh hưởng đến họ. Luôn sợ mất tiền, thậm chí ám ảnh với việc tiết kiệm đến mức cực đoan. Đánh giá mọi mối quan hệ dựa trên tiền bạc, chỉ quan tâm đến những người có thể mang lại lợi ích cho họ. Một người quá keo kiệt có thể có tài chính ổn định, nhưng cuộc sống của họ thường thiếu sự vui vẻ, thiếu kết nối với mọi người xung quanh. Họ có thể giữ được tiền, nhưng lại mất đi những giá trị quan trọng khác như tình cảm, sự tôn trọng và lòng biết ơn từ người khác. Người thực sự có trách nhiệm với tài chính thường có những đặc điểm: biết cân bằng giữa việc tiết kiệm và chi tiêu, không lãng phí nhưng cũng không quá hà tiện, dùng tiền một cách có ý nghĩa, đầu tư vào giáo dục, phát triển bản thân và những giá trị bền vững, biết chia sẻ với người khác, sẵn sàng giúp đỡ khi cần nhưng không bị lợi dụng, xây dựng kế hoạch tài chính dài hạn, không để bản thân rơi vào tình trạng túng quẫn hoặc lệ thuộc vào người khác. Những người này không để tiền bạc kiểm soát mình, mà họ kiểm soát tiền bạc để phục vụ cho cuộc sống. Họ hiểu rằng tiền bạc chỉ là phương tiện, không phải mục đích. Họ sống có trách nhiệm với bản thân, gia đình và xã hội, sử dụng tiền bạc để tạo ra giá trị thay vì chỉ chạy theo vật chất. Vậy, làm thế nào để đánh giá một người qua cách họ dùng tiền? Nếu bạn muốn hiểu rõ hơn về một ai đó, hãy quan sát cách họ sử dụng tiền bạc. Khi có nhiều tiền, họ có thay đổi thái độ và cách đối xử với người khác không? Họ có hào phóng nhưng không hoang phí, có tiết kiệm nhưng không keo kiệt không? Họ có sẵn sàng giúp đỡ người khác mà không mong cầu lợi ích không? Họ có kế hoạch tài chính rõ ràng hay luôn trong tình trạng khủng hoảng tiền bạc? Tiền bạc không quyết định phẩm chất của một con người, nhưng cách sử dụng tiền bạc có thể phản ánh rất rõ bản chất thật sự của họ. Một người biết quản lý tài chính một cách hợp lý, sống có trách nhiệm và không để tiền bạc chi phối đạo đức, mới thực sự là người đáng tin cậy và có thể đồng hành lâu dài. Thứ 7, hãy xem họ có dám nhận lỗi hay không. Trong cuộc sống,
Không ai là hoàn hảo, ai cũng có thể mắc sai lầm. Nhưng điều quan trọng không nằm ở việc họ phạm lỗi bao nhiêu lần, mà là cách họ đối diện với sai lầm ấy ra sao. Một người trưởng thành và có trách nhiệm sẽ dám thừa nhận lỗi lầm, tìm cách khắc phục và rút kinh nghiệm để không lặp lại sai lầm trong tương lai. Ngược lại, những người luôn tìm cách chối bỏ trách nhiệm, đổ lỗi cho hoàn cảnh hay cho người khác thường là những người thiếu bản lĩnh, không đáng để tin tưởng lâu dài. Có những người luôn biện minh cho mọi hành động của mình. Họ có thể phạm sai lầm nhưng lại không bao giờ nhận lỗi, luôn tìm cách xoay chuyển tình thế để khiến người khác phải chịu trách nhiệm thay họ. Nếu gặp thất bại trong công việc, họ sẽ trách đồng nghiệp không hỗ trợ, trách cấp trên không công nhận, trách thị trường không thuận lợi, nhưng lại không bao giờ nhìn nhận lại chính mình. Nếu có xung đột trong một mối quan hệ, họ sẽ đổ lỗi cho đối phương không hiểu họ, cho rằng mình là người bị tổn thương, mà không bao giờ tự hỏi liệu mình có góp phần gây ra vấn đề hay không. Những người như vậy, dù có tài giỏi đến đâu, cũng rất khó để hợp tác lâu dài, bởi vì họ không bao giờ sẵn sàng học hỏi từ sai lầm của chính mình. Ngược lại, một người dám nhận lỗi là một người đáng trân trọng. Họ hiểu rằng không ai có thể tránh khỏi sai lầm, nhưng điều quan trọng là phải dũng cảm đối diện với nó. Họ không tìm cách né tránh hay đổ lỗi cho người khác, mà thay vào đó, họ chủ động tìm ra nguyên nhân và tìm cách khắc phục. Họ không sợ thừa nhận mình sai, bởi họ hiểu rằng việc nhận lỗi không làm giảm đi giá trị của họ, mà ngược lại giúp họ trưởng thành hơn, hoàn thiện hơn. Một người như vậy không chỉ đáng tin cậy trong công việc, mà còn là người có thể xây dựng những mối quan hệ bền vững trong cuộc sống. Có một điều quan trọng cần nhớ: người không dám nhận lỗi cũng là người khó sửa đổi. Khi một người luôn tìm cách chối bỏ trách nhiệm, họ sẽ không bao giờ nhìn ra khuyết điểm của bản thân, dẫn đến việc lặp đi lặp lại những sai lầm tương tự. Ngược lại, một người biết thừa nhận lỗi lầm sẽ có cơ hội thay đổi, cải thiện bản thân và trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Một người như vậy mới thực sự có thể tiến xa trong cuộc đời. Vậy nên, nếu muốn đánh giá một người, đừng chỉ nhìn vào những gì họ nói, mà hãy quan sát cách họ phản ứng khi mắc lỗi. Một người chân thành, trưởng thành và đáng tin cậy sẽ không ngại nhận sai, không đổ lỗi cho người khác, mà luôn sẵn sàng học hỏi từ chính những vấp ngã của mình. Còn nếu một người luôn tìm cách trốn tránh trách nhiệm, bạn hãy cẩn thận, bởi họ có thể sẽ làm điều tương tự với bạn khi có chuyện xảy ra. Thứ 8, hãy nhìn vào những mối quan hệ xung quanh họ. Nhìn vào những mối quan hệ xung quanh một người chính là cách gián tiếp để hiểu về con người họ. Một người có nhân cách tốt, chân thành và đáng tin cậy sẽ thu hút những người bạn cùng giá trị. Họ sẽ có những mối quan hệ lành mạnh, bền vững, dựa trên sự tôn trọng và giúp đỡ lẫn nhau. Ngược lại, nếu một người thường xuyên giao du với những kẻ mưu mô, ích kỷ, thích lợi dụng hay có lối sống tiêu cực, thì khả năng cao họ cũng có những nét tính cách tương tự. Người xưa có câu ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Một người không thể có nhân cách tốt mà lại bị bao quanh bởi toàn những kẻ xấu. Những mối quan hệ mà họ duy trì phần nào phản ánh cách họ suy nghĩ, hành xử và lựa chọn trong cuộc sống. Nếu một người chơi thân với những người chân thành, biết yêu thương, chia sẻ và có ý chí vươn lên, điều đó cho thấy họ cũng có những phẩm chất tương tự. Ngược lại, nếu họ kết giao với những người sống giả tạo, thích đố kỵ, bàn tán sau lưng, chỉ chăm chăm vụ lợi, thì rất có thể họ cũng không phải là một người đáng tin cậy. Hãy thử quan sát cách họ tương tác với những người xung quanh. Họ có những người bạn luôn ủng hộ, động viên họ phát triển, hay chỉ toàn những kẻ suốt ngày than vãn, nói xấu người khác và chỉ tìm cách trục lợi? Một người thực sự tốt sẽ có những mối quan hệ dựa trên sự chân thành và cùng nhau tiến bộ. Họ không ngại giúp đỡ bạn bè khi cần thiết, cũng như sẵn sàng nhận lại sự giúp đỡ một cách chân thành. Trong khi đó, những người có nhân cách xấu thường bao quanh mình bởi những người chỉ quan tâm đến lợi ích cá nhân, sẵn sàng đâm sau lưng nhau khi có cơ hội. Nếu bạn muốn đánh giá một người, đừng chỉ nhìn vào những lời họ nói, mà hãy xem họ dành thời gian cho ai. Những mối quan hệ xung quanh một người giống như tấm gương phản chiếu chính con người họ. Bạn có thể không cần phải phán xét ai đó chỉ vì bạn bè của họ,
Nhưng nếu những người thân thiết nhất với họ đều là những người có lối sống tiêu cực, mưu mô, ích kỷ, thì rất có thể bản thân họ cũng không khác biệt nhiều. Và khi kết giao với một người như vậy, sớm hay muộn, bạn cũng có thể bị ảnh hưởng bởi những điều tiêu cực từ họ. Vì vậy, hãy luôn cẩn trọng khi đánh giá một người dựa trên các mối quan hệ xung quanh họ. Một người đáng tin cậy thường sẽ có những người bạn chân thành, có phẩm chất tốt, biết hỗ trợ nhau trong cuộc sống. Ngược lại, một người chỉ toàn kết giao với những kẻ tiêu cực, thích lợi dụng hay đố kỵ, thì dù họ có tỏ ra tốt đẹp đến đâu, bạn cũng cần cân nhắc kỹ trước khi đặt niềm tin vào họ. Thứ 9, hãy quan sát cách họ đối diện với thử thách. Cách một người đối diện với thử thách chính là tấm gương phản chiếu bản lĩnh và nội lực bên trong họ. Trong cuộc sống, không ai có thể tránh khỏi khó khăn hay thất bại, nhưng điều quan trọng nhất không phải là họ gặp phải vấn đề gì, mà là cách họ phản ứng trước những nghịch cảnh ấy. Một người có ý chí mạnh mẽ sẽ không dễ dàng gục ngã trước sóng gió. Họ có thể gặp thất bại, nhưng họ không để thất bại định nghĩa con người mình. Họ sẽ đứng dậy, rút ra bài học từ những vấp ngã và tiếp tục tiến về phía trước. Với họ, mỗi khó khăn là một cơ hội để trưởng thành, để hiểu rõ bản thân hơn và để trở nên mạnh mẽ hơn. Những người như vậy không bao giờ đổ lỗi cho số phận hay hoàn cảnh. Họ không dành thời gian than vãn về những điều đã xảy ra, mà tập trung vào những gì họ có thể làm để thay đổi tình hình. Ngược lại, những người yếu đuối và thiếu bản lĩnh sẽ chọn cách oán trách thay vì hành động. Khi gặp khó khăn, họ thường đổ lỗi cho người khác, than trách cuộc đời bất công, hoặc tìm kiếm lý do để biện minh cho sự thất bại của mình. Thay vì tìm cách vượt qua thử thách, họ dễ dàng bỏ cuộc, tìm kiếm con đường dễ dàng hơn, hoặc chỉ đơn giản là chấp nhận thất bại mà không có bất kỳ sự nỗ lực nào. Những người như vậy thường không tiến xa trong cuộc sống, vì họ không có tinh thần vươn lên, cũng không có đủ lòng kiên trì để đối mặt với những chông gai trên đường đời. Hãy quan sát xem một người phản ứng thế nào khi họ mất đi một cơ hội quan trọng, khi công việc không như ý muốn, hay khi cuộc sống đẩy họ vào một hoàn cảnh khó khăn. Họ có giữ được bình tĩnh, suy nghĩ thấu đáo và tìm cách giải quyết vấn đề không? Hay họ chỉ biết than phiền đổ lỗi hoặc tìm cách trốn tránh trách nhiệm? Những người thực sự có bản lĩnh sẽ không để thử thách làm lung lay ý chí của họ. Họ có thể buồn, có thể mệt mỏi, nhưng sau tất cả, họ sẽ vẫn tiếp tục tiến lên. Họ không tìm cách né tránh khó khăn, mà đối mặt với nó bằng sự quyết tâm và kiên nhẫn. Khi người khác bỏ cuộc, họ vẫn tiếp tục đi, vì họ hiểu rằng mọi thành công đều cần trải qua thử thách, và chỉ những ai kiên trì đến cùng mới có thể đạt được những điều xứng đáng. Hãy nhớ rằng, cách một người đối diện với nghịch cảnh sẽ cho bạn thấy rõ nhất con người thật của họ. Những người có bản lĩnh thực sự sẽ không gục ngã trước khó khăn, mà sẽ dùng chính những thử thách đó làm động lực để tiến lên. Còn những người yếu đuối luôn than trách số phận sẽ mãi dậm chân tại chỗ và không bao giờ chạm đến thành công. Vì vậy, khi đánh giá một người, đừng chỉ nhìn vào lúc họ hạnh phúc hay thành công, mà hãy quan sát họ khi họ gặp phải thử thách. Chính lúc đó, bạn sẽ thấy rõ nhất đâu là người có thể đồng hành cùng bạn lâu dài và đâu là người sẽ rời bỏ bạn khi khó khăn ập đến. Thứ 10, hãy lắng nghe trực giác của bạn. Đôi khi, bạn không thể lý giải được vì sao mình có cảm giác không tốt về ai đó, nhưng trực giác của bạn có thể đang cảnh báo bạn về điều gì đó. Trực giác là một trong những công cụ mạnh mẽ nhất mà con người sở hữu, nhưng nhiều người lại xem nhẹ nó. Đó không phải là sự ngẫu nhiên hay một cảm giác mơ hồ vô căn cứ, mà là kết quả của vô số tín hiệu nhỏ mà bộ não chúng ta tiếp nhận nhưng không thể lập tức giải thích bằng lý trí. Có những lúc bạn gặp ai đó và cảm thấy họ rất chân thành, dễ chịu, dù chưa hiểu rõ về họ. Ngược lại, cũng có những lúc bạn cảm thấy có điều gì đó không ổn ở một người, dù họ không làm gì sai rõ ràng. Trực giác không phải lúc nào cũng chính xác tuyệt đối, nhưng nó là một lời nhắc nhở để bạn cẩn trọng hơn trong những mối quan hệ quan trọng. Khi bạn cảm thấy bất an hoặc có một cảm giác mơ hồ về ai đó, đừng vội bỏ qua nó. Thay vào đó, hãy dành thời gian quan sát kỹ hơn. Họ có thực sự đáng tin không? Họ có nhất quán giữa lời nói và hành động không?
Họ có những dấu hiệu nào khiến bạn phải đặt câu hỏi về sự chân thành của họ không? Những người từng trải trong cuộc sống thường tin vào trực giác của mình hơn, vì họ hiểu rằng cảm giác đó không xuất phát từ sự ngẫu nhiên, mà từ kinh nghiệm và những tín hiệu nhỏ mà họ đã học cách nhận ra. Nhiều câu chuyện đáng tiếc trong cuộc sống đã xảy ra chỉ vì ai đó đã bỏ qua cảm giác cảnh báo trong lòng mình, vì họ nghĩ rằng mình đang quá đa nghi hoặc không có lý do cụ thể để cảm thấy như vậy. Nhưng khi sự việc diễn ra, họ mới nhận ra rằng trực giác của mình đã đúng ngay từ đầu. Tuy nhiên, trực giác không có nghĩa là bạn nên phán xét ai đó ngay lập tức mà không có lý do cụ thể. Hãy dùng nó như một tín hiệu để cẩn trọng hơn, quan sát nhiều hơn và đưa ra quyết định dựa trên cả cảm giác lẫn thực tế. Nếu một người thực sự tốt, thời gian sẽ chứng minh điều đó. Nếu có điều gì không đúng, trực giác của bạn sẽ tiếp tục cảnh báo bạn. Cuộc sống không phải lúc nào cũng có những câu trả lời rõ ràng, nhưng trực giác chính là kim chỉ nam giúp bạn tránh khỏi những sai lầm lớn. Vì vậy, nếu bạn cảm thấy điều gì đó không đúng, đừng vội bỏ qua. Hãy cho bản thân thời gian để kiểm chứng, để quan sát, để lắng nghe. Và khi đã có đủ thông tin, hãy tin vào chính mình